chào quý vị. Xuất khẩu thủy sản 5 tháng đầu năm nay thấp hơn 29% so với cùng kỳ năm ngoái, chỉ đạt khoảng 3,4 tỷ đô la. Riêng kim ngạch xuất khẩu thủy sản trong tháng 5 năm 2023 đạt trên 808 triệu đô la, mức cao nhất từ đầu năm tới nay, cho thấy tín hiệu thị trường đang tốt dần lên. Các mặt hàng chủ lực đang hạ dần mức độ sụt giảm so với cùng kỳ. Xuất khẩu sang các thị trường chính như Mỹ, EU, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc đều đạt doanh số cao nhất từ đầu năm tới nay. Tuy nhiên, lũy kế 5 tháng đầu năm nay thì xuất khẩu các mặt hàng thủy sản chính đều giảm từ 10 đến 40% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó, cá tra giảm sâu nhất, giảm 40%, tôm giảm 34%, cá ngừ giảm 31%, mực bạch tuộc giảm 12%. Tuy nhiên, vẫn có một số loài cá biển ghi nhận tăng trưởng dương, cá cơm tăng 53%, cá nục tăng 14%, cá chỉ vàng tăng 20%. Xuất khẩu thủy sản sang Mỹ, EU giảm lần lượt 48% và 33%, sang Trung Quốc giảm 25%, sang Hàn Quốc giảm 21% và sang Nhật Bản giảm 8%. Có 3 nguyên nhân lớn nhất khiến cho sản xuất khẩu thủy sản của Việt Nam từ đầu năm tới nay giảm 29% so với cùng kỳ năm trước. Thứ nhất, lạm phát và lượng tồn kho tăng khiến nhu cầu tiêu thụ và nhập khẩu tại các thị trường đều giảm. Thứ hai, cạnh tranh căng thẳng với các nước sản xuất khác về nguồn cung và giá rẻ, điển hình là Ecuador và Ấn Độ. Và thứ ba là sức khỏe tài chính và sức chịu đựng của bà con nông ngư dân và doanh nghiệp thủy sản suy yếu vì chi phí sản xuất tăng, giá bán giảm, tiêu thụ chậm, tồn kho tăng, cạn kiệt nguồn vốn và khó tiếp cận vay vốn để duy trì sản xuất khẩu. Những biến động về cung cầu xuất phát từ căn nguyên là chiến tranh và lạm phát đến nay chưa có tín hiệu khả quan, nên việc dự báo về thị trường cũng thiếu cơ sở và độ chắc chắn. Tuy nhiên, theo nhận định của nhiều doanh nghiệp thủy sản, từ nay tới cuối năm, thị trường tiêu thụ thủy sản khó có thể phục hồi hoặc nếu có thì sẽ phục hồi rất là chậm. Ở một số thị trường lớn như Mỹ, EU, ngoài việc trông đợi tình hình kinh tế và lạm phát có chiều hướng tích cực hơn, thì vấn đề lớn là phải giải quyết được lượng tồn kho. Năm 2022, những thị trường này đã nhập khẩu ồ ạt, chưa kịp tiêu thụ đã gặp ngay cú sốc lạm phát, nên hàng tồn nhiều, giá bán hạ. Bên cạnh đó, cơn lốc hàng giá rẻ của các nước khác như Ecuador và Ấn Độ gần như lấn át sản phẩm của Việt Nam tại những quốc gia này, nhất là mặt hàng tôm, sản phẩm chủ lực của chúng ta. Do vậy, tín hiệu thị trường sẽ không mấy khả quan trong ngắn hạn. Thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc cũng bị sụt giảm nhu cầu vì lạm phát, nhưng không giảm sâu như hai thị trường trên. Nhiều doanh nghiệp vẫn nhìn thấy ở hai thị trường này điểm sáng lạc quan, đó là vị trí thủ lĩnh của hàng giá trị gia tăng của Việt Nam và không bị cạnh tranh bởi các nước khác. Vì thế, chỉ cần lạm phát dần ổn định, xuất khẩu sang hai thị trường này sẽ hồi phục nhanh hơn, bù đắp cho những thị trường còn lại. Trung Quốc, trong tiềm thức của mọi người là điểm đến tiềm năng trong năm 2023, sau khi nước này mở cửa lại sau Covid. Tuy nhiên, sau gần nửa năm, sự hồi phục của thị trường này vẫn ì ạch. Thậm chí, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang đây bị sụt giảm gần 30%. Thực tế không như mọi người dự đoán, vì sau 3 năm kiểm soát chặt giao thương để hạn chế Covid, nền kinh tế Trung Quốc rõ ràng bị ảnh hưởng khá nặng nề, thu nhập của người dân giảm, tỷ lệ thất nghiệp tăng. Do đó, nhu cầu tiêu thụ thực tế trong nước chưa thể phục hồi trong ngắn hạn. Đặc biệt trong bối cảnh Trung Quốc cần tập trung cho việc khôi phục sản xuất và ngành chế biến xuất khẩu thủy sản của họ. Tuy nhiên, nửa cuối năm, có thể diễn biến của thị trường này sẽ khả quan hơn so với đầu năm, khi người dân Trung Quốc thích nghi hơn với bối cảnh mới. Lĩnh vực du lịch, nhà hàng, khách sạn và tiêu dùng cơ bản sẽ hồi phục dần dần. Nhận diện được những khó khăn thách thức hiện nay, mỗi doanh nghiệp thủy sản Việt Nam đều có những giải pháp của riêng mình. Nhìn chung, các doanh nghiệp đều xác định đây là khoảng thời gian xem xét, rà soát lại chi phí sản xuất, giữ ổn định số lượng người lao động và thu nhập cho người lao động, không mở rộng đầu tư. Đây cũng là giai đoạn doanh nghiệp dành thời gian nghiên cứu cho các sản phẩm mới, cho phù hợp với bối cảnh của thị trường hậu Covid và lạm phát cao. Nỗi lo lớn nhất của doanh nghiệp hiện nay là chi phí đầu vào cao, giá bán thấp, nông dân và doanh nghiệp nuôi bỏ ao sẽ dẫn đến hệ lụy là khi thị trường hồi phục thì không còn nguyên liệu để chế biến xuất khẩu và lại một lần nữa thủy sản Việt lại mất vị thế trước các nước khác. Hơn bao giờ hết, toàn ngành thủy sản cần các cấp ngành, các thành phần trong chuỗi cung ứng cùng chung tay tìm giải pháp để vượt qua giai đoạn khó khăn của năm 2023-2024 này. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi bản tin nhận định thị trường của Ba Sét.